Theo Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng, hiện nay thành phố đang tập trung đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án nạo vét, khơi thông sông Cổ Cò đoạn qua địa phận Đà Nẵng. Đến nay, việc nạo vét lòng sông coi như đã hoàn tất. Hạng mục kè chắn đã đầu tư được khoảng 5,5 km. Trên địa phận Đà Nẵng có 6 cây cầu qua sông Cổ Cò, trong đó 5 cây cầu hiện đã hình thành. Về hợp phần thiết kế cảnh quan, hiện nay phương án đã cơ bản được thành phố thống nhất. Theo đó, toàn tuyến phải đảm bảo tính liên tục và nhất quán, đồng thời tôn trọng ý tưởng của các nhà đầu tư trong việc kiến tạo cảnh quan tại các dự án riêng. Tổng mức đầu tư dự án là khoảng 486 tỷ đồng, trong đó ngân sách trung ương 146 tỷ đồng, ngân sách thành phố 340 tỷ đồng. Ngoài ra còn huy động vốn xã hội hóa thực hiện hạng mục nạo vét tạo luồng mới và đầu tư xây dựng trong phạm vi dự án của các nhà đầu tư.